Xin chào các bạn. Cũng đã gần một năm tôi mua con bàn phím Aco 3108 Midnight. Hôm nay tôi sẽ tháo nó ra để vệ sinh và xem sau một năm sử dụng con bàn phím của tôi đã bẩn đến mức nào. Quá trình tháo thì sẽ mất một ít thời gian. Nhờ có cái kẹp này tháo thì sẽ nhanh hơn. Những cái phím to như Enter, Shift hay Space thì tôi sẽ dùng tay để tháo. Hôm nay tháo tôi mới biết những cái phím to như Enter, Shift hay Space là họ dùng một con switch ở giữa là di chuyển được, còn hai con switch cố định hai bên là để cân bằng. Hôm nay tháo ra mới biết. Đây là con bàn phím của tôi sau một năm sử dụng. Rất nhiều bụi ở phía dưới, có cả móng tay, cả tóc này, sẽ có tóc này. Chắc là lúc đá FIFA gãy đầu, đối thủ đá hay quá mình không đá lại được, gãy đầu tóc rời này. Đấy, rất bụi. Phía bên này phím số là tôi đã phủi qua, thổi qua rồi. Còn bên phím chữ này là bụi. Bây giờ tôi sẽ dùng cái chổi quét sơn này để phủi toàn bộ bụi phía dưới con bàn phím. Nhưng bàn phím bắt đầu phủi. Mấy cái bụi tóc này phủi khá dễ, cứ phủi ngang phủi dọc, thổi nữa là xong. Lát mình sẽ cho các bạn xem thành quả. Đây là bàn phím của tôi sau khi đã vệ sinh. Đấy, không một hạt bụi luôn. Kia vẫn còn một hạt bụi trắng, tí tôi thổi. Đây, phím chuyển này, phím phụ này. Vệ sinh bàn phím xong thì tôi sẽ vệ sinh phím. Dùng giấy vệ sinh lau qua mấy cái nút hay sử dụng, lau mặt trên, lau mặt bên. Còn những cái nút ít sử dụng thì chỉ lau sơ qua mặt trên là xong. Giờ sẽ đến công đoạn lắp lại. May quá tôi giữ cái vỏ hộp, đâm ra là nhìn bên trái để tìm số lắp vào cái bàn phím bên phải. Đấy, may thế. Quá trình lắp này mất tương đối nhiều thời gian đấy. Đây, mình vừa phải tìm vừa phải lắp. Tôi thì bị mắc ở một số chỗ những cái nút mà có hai nút chẳng hạn, như An hay là Control, không tìm được hướng lắp, mất một lúc loay hoay. Sau một năm sử dụng thì con bàn phím của mình vẫn ổn. Chỉ có duy nhất nút sang trái chắc do đá FIFA nhiều nó hơi có hiện tượng kẹt một chút, kiểu ấn xuống nhưng mà lúc lên hơi rát một tí, nhưng mà không ảnh hưởng nhiều đến việc sử dụng.
Đây là bàn phím khi mình đã vệ sinh xong. Đấy, mọi thứ sạch như mới. Chất lượng keycap tốt, nên là mặt phím không bị ảnh hưởng nhiều sau 1 năm sử dụng. Chữ vẫn rõ nét, các nét in không bị mờ một tí nào. Chỉ có cái nó hơi bị bám bụi màu trắng một chút.